Xin chào các bạn, mình là Trung Chí Công, mình là cựu sinh viên ngoại thương, mình học K43. Ok. Và mình có một người bạn đời cũng học ngoại thương luôn, và mình học K50. Ok. Và tụi mình cùng có một gia đình nhỏ, có 2 em bé gái. Vì mình tên Công nên là mình hay gọi con của mình là công chúa. Ok. Ngoài ra thì mình còn làm, hiện giờ mình đang là công việc của mình là đạo diễn và biên kịch, cũng như là phụ trách sáng tạo tại công ty do mình sáng lập ra, đó là công ty 30 Picture. Thì như các bạn thấy thì cái hình trên đây thì nó gần giống với cái nhận diện của mình trong hiện tại. Nhưng mà cái chủ đề của ngày hôm nay thì mình sẽ bắt đầu từ một cái khoảng thời gian rất là xa trước đây. Đó là khoảng 20 năm trước, khi mà năm nay mình 38, này lúc 10 tuổi là khoảng 18 năm trước, khi mà thời mình còn dùng dầu gội đầu nhiều các bạn. Thì mình còn là một chú bé thôi, chú bé. Và cái năm đó, năm mình 10 tuổi thì cái cuộc đời mình đã lần đầu tiên trải qua một cái mà mình sẽ nói nó là chủ đề của ngày hôm nay mà mình chia sẻ với mọi người. Đó chính là trải qua một khoảng lặng. Trải qua một khoảng lặng. Cái khoảng lặng đó nó liên quan đến cơn bão Linda năm 1997. Thì đây là một trong những cơn bão lớn nhất ở lịch sử ở đất nước mình. Và vào năm đó thì khi mà cơn bão này ập đến quê hương của mình quê ở Cà Mau. Ở đây có bạn nào ở miền Tây không ạ? Ok. Miền Tây thật ra rất là ít khi gặp bão, và Cà Mau của mình cũng tương tự như vậy. Và khi mà cơn bão ập đến thì năm đó mình còn nhớ là mọi người còn kêu nhau là đi ra ngoài bờ sông để ngắm bão. Mọi người chưa bao giờ nhìn thấy bão á. Thì lúc đó thì mình vẫn nhớ như in là buổi chiều hôm đó là mình đang ở nhà và coi chương trình 7 sắc cầu vồng trên TV. Thì đang coi tới đâu đó giữa trận đấu thì điện cúp, mọi thứ im lìm hết. Và ngay sau cái im lìm đó là một tiếng rầm, và mình nhìn thấy cái mái nhà mình nó thủng một lỗ. Lúc đó mình rất là sợ luôn. Lúc đó mình chỉ có ở nhà với bà ngoại của mình thôi. Và mình mới hỏi bà ngoại là ngoại sao cái nhà mình nó lủng một lỗ. Thì bà ngoại đoán thôi là mấy cái cục đá mà ba mình hay dùng để dằn cái mái tôn của nhà mình nó bị lăn xuống do gió quá lớn, và nó đập vô trong cái mái tôn làm bể cái mái tôn đó. Thì ngay lập tức phản ứng của bà ngoại mình là kêu mình chui xuống dưới gầm giường để trốn. Tại vì là bà ngoại sợ có thêm một cục đá nữa nó lọt xuống, hoặc là những cái mái tôn nó bể nó lọt xuống. Thì lúc đó trong đầu mình hoàn toàn không có khái niệm gì về bão hay là nó nguy hiểm như thế nào hết. Mình chỉ nghe lời bà ngoại mình chui xuống dưới gầm giường mình trốn thôi. Thì mình trốn được một hồi thì tự nhiên cái nó im lặng hết. Nó không còn một cái tiếng gió, tiếng mưa, tiếng gì xung quanh nữa. Cái mình mới chui ra mình hỏi bà ngoại là bộ hết bão đó hả bà ngoại? Thì lúc đó bà ngoại cũng không có trả lời mình. Nhưng mà cái điều đầu tiên bà ngoại mình làm đó là đi ra chỗ bàn thờ của ông ngoại và bà ngoại thắp nhang. Bà ngoại nói gì đó với ông ngoại mình mà mình nghĩ là nhờ ông ngoại phù hộ cho nhà mình. Và ngay sau đó mình thấy mẹ mình đi về nhà. Cái mẹ mới nói là chết rồi, cái dãy nhà ở ngoài sông á, mà cái chỗ nãy mà mọi người tụ tập ra ngắm bão á, nó sập hết trơn, không còn một ngôi nhà nào hết. Và đó là lần đầu tiên mình bắt đầu hiểu về sức tàn phá của bão lớn như thế nào. Nhưng mà mình hiểu được nó ở thời điểm mà cơn bão nó đang lặng lại. Và lúc đó mình nghĩ là hết rồi, hết bão rồi. Cái không, mẹ nói chưa. Cái này chỉ là mình đang ở trong tâm bão, nên là mình không có bị gió lớn, nhưng mà một chút nữa con sẽ thấy. Và thật sự là một chút nữa là mình thấy, lần mình thật sự thấy luôn á. Và mình trải qua một đêm rất là dài, mình không dám ngủ luôn. Và cả nhà mình cùng tụ tập ở trong một cái phòng và nghe gió mưa rồi cây đổ. Và sáng hôm sau thực sự khi mình mở cửa ra, toàn bộ cây ở xung quanh nhà mình là ngã hết, trơ gốc hết. Và cái cơn bão đó, nó lần đầu tiên mình hiểu giá trị của một cái khoảng lặng ở giữa một cơn bão lớn. Nó giúp lần đầu tiên mình nhìn thấy bà ngoại mình rất bình tĩnh đi đốt nhang bàn thờ. Lần đầu tiên mình thấy mẹ mình trở về mà hạnh phúc đến như vậy. Ok. Và khi mà mình
lên năm nhất đại học, giống như một số bạn ở đây, mình lên Sài Gòn và mình lần đầu tiên mình có trải nghiệm đi xem phim ở rạp. Ở dưới quê mình cũng có rạp chiếu phim nhưng mà người ta dùng cái rạp đó để chiếu đá banh chứ không có chiếu phim nữa, không ai coi phim hết, ở rạp hết. Thì khi mà mình đi coi phim rạp thì đây là một trong những cái phim đầu tiên mà mình xem, đó là phim Áo Lụa Hà Đông của đạo diễn Lưu Huỳnh. Thì trong phim có một cái phân đoạn, mình nghĩ đây sẽ có nhiều bạn chưa từng xem cái phim này thì các bạn có thể tìm xem ha. Trong phim có một phân đoạn đó là Mỹ ném bom xuống một cái ngôi làng. Ở trong ngôi làng đó có một cái trường học. Và đây là phân cảnh mà nhân vật của chị Trương Ngọc Ánh là một người mẹ chạy đến cái ngôi trường đó để tìm coi là con gái của mình có bị sao không trong cái trận bom đó. Và khi mà chị chạy đến đó, thì nhìn thấy sân trường toàn là những xác người, đắp những cái chiếc chiếu. Và chị đã chạy đến từng cái chiếc chiếu đó và lật từng chiếc chiếu một để tìm con gái của mình. Và trong khoảnh khắc đó, mình không còn nghe bất cứ một âm thanh nào trong phim nữa. Chỉ có tiếng hát của những em bé, của dàn đồng ca trên bài hát Trên Những Xác Người của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Xác nào là em tôi dưới phố lạnh này, bên những người già yếu có xác còn thơ ngây. Và trong khoảnh khắc đó, mình hiểu ra được cái cách mà một người đạo diễn truyền tải cái cảm giác mà nhân vật đang trải qua cho khán giả. Thực sự là sau này khi mà mình trải qua những cái biến cố trong đời, tai mình không còn nghe được nữa, và thậm chí có lúc mắt mình không thấy được nữa, thì cái cảm giác của khoảng lặng lúc đó đã dạy cho mình một bài học rất lớn về việc thực ra làm phim hay làm những sản phẩm giải trí, cho đến cuối cùng là mình đặt khán giả của mình vào trong cái thế giới của mình để mình và khán giả của mình có cùng một cái cảm giác giống như nhau. Và gần đây thì mình cũng được xem một bộ phim, đó là phim Coda. Có bạn nào coi phim này chưa ha? Một phim thắng giải Oscar cách đây vài năm. Thì đây là một bộ phim về một gia đình người điếc, nhưng mà có một cô con gái là người nghe, tức là cổ có thể nghe và nói được giống như mình. Thì cái khung hình trên đây các bạn nhìn thấy đó là một buổi biểu diễn ca hát của cô con gái với các bạn ở trong trường. Và cổ mời ba mẹ và anh trai của cổ đến cái buổi biểu diễn đó. Thì các bạn biết rồi đó, tất cả mọi người đều rất hào hứng, khán giả rất hào hứng, nhưng mà gia đình của cổ không thể nghe được cổ đang hát cái gì hết. Và trong khoảnh khắc này, các bạn thấy là dòng phụ đề nó đang mô tả là âm nhạc chìm dần và không còn nghe bất cứ âm thanh nào nữa, không còn nghe bất cứ âm nhạc nào nữa. Đó chính là cảm giác của gia đình cổ khi quan sát cổ hát ở trên đó. Và lúc đó mẹ cổ đã làm gì? Mẹ cổ đã bắt đầu, khi mà mẹ cổ không nghe được, mẹ cổ bắt đầu quay qua nhìn khán giả. Mẹ cổ nhìn thấy những người đang xúc động với con gái của cổ hát. Mẹ cổ nhìn thấy những người đang rất hào hứng với dàn đồng ca phía trên. Và mẹ cổ cảm thấy hạnh phúc về điều đó. Khoảng lặng đó trong bộ phim đã giúp cho mình nhận ra được cái khoảng cách rất lớn giữa niềm đam mê của một cô gái có thể nghe, có thể hát được, lớn lên trong một gia đình mà ba mẹ không thể nghe, không thể nói được. Và mình càng hiểu thêm về giá trị của khoảng lặng. Khi mình trở thành một người làm phim, mình bắt đầu với bộ phim đầu tiên của mình tham gia. Mình rất là cảm ơn chương trình. Hồi đầu chương trình đã có một cái màn trình diễn ca khúc Nhắm Mắt Thấy Mùa Hè. Phim này mình làm biên kịch, đồng biên kịch, mình làm thiết kế mỹ thuật, mình trong team sản xuất cái phim này. Và ngoài ra có một công việc nhỏ nữa, ít người biết, đó là mình cũng viết lời cho bài Nhắm Mắt Thấy Mùa Hè cùng với anh Hồ Tiến Đạt. Thì chắc rất nhiều bạn biết cái lời bài này. Thì lời cái bài này có cái đoạn cuối á: ngày mai vẫn đến, gió hát ngang trời, còn mình thì nhắm mắt không nói một lời, lại được thấy mùa hè ta gặp nhau. Thì cái câu mà nhắm mắt và không nói một lời đó chính là mình đã cố gắng gieo một khoảng lặng vào trong cái điệp khúc của bài hát. Khi mà nhân vật không cần phải nói gì cả, chỉ cần nhắm mắt lại và nghe tiếng gió. Và khi nghe tiếng gió đó thì nhân vật có thể nhớ về những cơn gió đã đi qua trong đời, có thể nhớ về những cơn bão đã đi qua trong đời. Và nhân vật nhìn thấy mùa hè, đã gặp được người đã mang đến cơn bão lòng cho mình, và đã gặp được người
giúp mình cảm thấy an tâm trong tâm bão. Và khi cổ nhìn thấy được mùa hè đó, cổ thật sự lại được sống mùa hè ta gặp nhau. Cảm ơn. Okay. Và cái cảm giác khi mà mình im lặng, mình không nói gì cả, nó trải qua bộ phim tiếp theo của mình. Đó là phim Trời sáng rồi ta ngủ đi thôi. Là phim đầu tay mình làm đạo diễn và cũng là đồng biên kịch với 2 bạn diễn viên. Thì trong phim này, thật là khó để spoil cái phim của mình, nhưng mà trong phim này nó có một cái ở giữa phim thì nhân vật chính của phim này là một chàng trai theo đuổi ước mơ trở thành một người làm nhạc. Và cậu ta đã lén mẹ nghỉ học ở trường đại học. Cậu ta bán luôn chiếc xe máy để mà làm cái album đầu tay của nhóm. Tuy nhiên là nhóm không thành công. Và cậu ta đã trải qua một cái khoảnh khắc là cậu ta lên trên một cái sân thượng và nghĩ đến chuyện là kết thúc hành trình này lại ở đây. Thì trong cái khoảnh khắc đó, trong bộ phim của mình có một khoảnh khắc là nhân vật đã đứng ở cái sân thượng đó và im lặng và nhìn xuống con đường và nhìn lên bầu trời. Và nhân vật đã có một cái ý nghĩ trong đầu, đó là sao bầu trời sáng nay đẹp quá. Và cái bầu trời sáng nay đẹp quá đó đã giữ chân cái nhân vật của mình ở lại với cuộc sống. Và cái khoảng lặng đó trong bộ phim nó diễn ra ngay sau cơn bão mà nhân vật mình phải đối diện trước đó. Và liền sau đó cũng có một cơn bão khác đến với nhân vật của mình. Nhưng mà ở giữa 2 cơn bão đó, rất may đã có một khoảng lặng để cứu sống nhân vật của mình và giữ cho nhân vật của mình tiếp tục cái hành trình của bạn. Ok. Và dự án gần đây nhất mình được làm đó là phim Nhà Gia Tiên. Thì mình ở đây có bạn nào coi Nhà Gia Tiên chưa ta? Ok, rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã đến với dự án phim Nhà Gia Tiên. Thì đây là phim này thì mình là đạo diễn khách mời. Mình có làm đạo diễn cho 2 phân đoạn về đổ bánh xèo trong phim. Một phân đoạn là giới thiệu về cái tiệm bánh xèo này ngày xưa, và phân đoạn thứ 2 là khi mà nhân vật chính của bạn Huỳnh Lập đóng là một người đã mất và hiện giờ là một con ma sống trong cái ngôi nhà này, thì nhập vào cơ thể của đứa em gái là nhân vật do bạn Phương Mỹ Chi đóng để dạy cho đứa em gái học cách đổ bánh xèo. Thì khi mà mình nhận được kịch bản của ekip gửi cho mình thì phân đoạn này rất vui, tại vì là các bạn hình dung chưa bao giờ đổ bánh xèo hết, xong rồi có một cái người anh trai của mình đã mất nhập vô mình dạy mình đổ bánh xèo, đủ thứ công đoạn hết, thì nó rất là vui và nhộn nhịp trên phim. Thì khi mà mình nhận phân đoạn và mình nói chuyện với Lập và các anh em trong ekip thì mình lại nhìn thấy ở phân đoạn này có một cơ hội để mình đưa vào đó một khoảng lặng. Đó là khoảnh khắc khi mà Gia Minh là cái nhân vật của Huỳnh Lập sau khi làm xong cái bánh xèo đó, tất nhiên đang ở trong thân xác của đứa em gái, mình thấy là ảnh làm xong cái bánh xèo đó và ảnh múc cái bánh xèo lên dĩa và bước tới một bước đặt trước mặt của mẹ của ảnh. Mình nghĩ là ảnh đang mời mẹ ăn bánh xèo đúng không? Nhưng không, cái hình ảnh, cái ánh mắt rưng rưng, cái ánh mắt tự hào, cái bờ môi run run của mẹ ảnh là đang dành cho em gái của ảnh, là người mà mẹ ảnh thực sự nhìn thấy. Và ở cái khoảnh khắc đó mình cũng không nghe được âm nhạc, mình không nghe âm thanh gì nữa. Nó giống như thế giới của Lập lúc đó, ở đó nhưng mà không ở đó, hiện diện nhưng không hiện diện, và nhìn thấy mẹ nhưng mà mẹ không nhìn thấy mình. Và trong khoảnh khắc đó mình tin là khán giả chạm được vào nỗi đau của nhân vật và chạm được vào trái tim của nhân vật của Lập. Với mình, khoảng lặng đó thực sự là một cơn bão đối với nhân vật của Huỳnh Lập ở đó. Và càng làm nhiều phim, càng làm gặp nhiều người và trải qua nhiều khoảng lặng trong đời thì mình càng ý thức rõ hơn về giá trị của những cái khoảng lặng. Khi mình còn trẻ thì mình sẽ luôn thích những cái lúc mà mình một mình ở trong phòng rất là yên tĩnh, hoặc là mình rất thích những quán cà phê mà vắng khách đó. Mặc dù những cái quán đó thì họ không thích vắng khách, nhưng mà thích ngồi những chỗ yên tĩnh. Mình thích ngồi trước biển, mình thích vô rừng, mình ngồi một mình nghe tiếng gió, tiếng lá. Mình thích những cái cảm giác lặng im kéo dài đó.
Nhưng mà sau khi mà mình đi qua một hành trình rất là dài, trở thành một người đã đánh mất tất cả, bao gồm cả tóc. Chủ yếu là tóc. Ok. thì mình bắt đầu nhận ra thật ra cái khoảng lặng quan trọng nhất mà mình cần á, là khoảng lặng giữa những cái sự ồn ào. Khi mình quăng mình ra ngoài kia, mình đối mặt với rất nhiều những thử thách trong đời, những cái job trong đời, những deadline trong đời, những cơn bão trong đời và những sự ồn ào của cuộc đời này, thì những cái khoảng lặng ở giữa đó là chính là lúc mà là mình nhận ra mình rõ nhất, là mình biết mình cần cái gì và mình biết mình cần ai ở bên cạnh mình để cùng mình chia sẻ cái khoảng lặng đó, và làm mình phá vỡ cái khoảng lặng đó để bước ra trở lại với cuộc chiến, bước ra với trận đấu và bước ra cái sân khấu này để nói chuyện với các bạn. Đây lúc nãy mình rất là lo mình đã im lặng ở trong rất là lâu rồi. Ok. Và cho đến cuối cùng thì điều mình mong mỏi ở bản thân mình ở thời điểm này, ngay lúc này, đó là cuộc đời mình sẽ không bao giờ hết những cơn bão. Bắt đầu từ cơn bão đầu tiên mình trải qua khi mình còn rất nhỏ, cho đến bây giờ mình nghĩ đã trải qua rất nhiều những trận bão khác, cả về nghĩa đen và nghĩa bóng. Mình luôn mong rằng khi mình đứng ở giữa tâm bão thì mình có thể lặng nghe được tâm của mình bảo với mình: mày là ai, mày cần gì, ai yêu thương mày và mày yêu thương ai, và ai sẽ ở bên cạnh mày sau khi cơn bão này kết thúc. Để khi mà mình ở giữa những bình yên á thì mình thở vào nhưng mà khi mình ở giữa bình yên trong cơn bão, mình sẽ có một aha moment để mình nhận ra điều đó. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe phần trình bày của mình.